cô dì chú bác, bạn đồng nghiệp của bố mẹ và hai con. Kính thưa toàn thể quý khách, bạn bè khắp đủ gần xa đến dự buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Được sự thống nhất của hai bên gia đình, nhằm ngày lành đám tốt, đứng ra tổ chức lễ thành hôn cho hai con chúng tôi là Di Lương, Phúc Nam, Mai Thảo, Phượng Nữ cùng sánh vai với nhau. Two worlds collided, I see forever in your eyes. You're everything to me, darling. I can't believe we made it here. Now I promise you cùng trăm ly chúc mừng cho hai con chúng tôi trăm năm hạnh phúc, luôn chân thành cảm ơn.